Hello, everyone. Okay, we can start now. Okay, great. Hello, everyone. Welcome to everyone who took the time to attend the meeting. I'm Galvin Saint. Xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã dành thời gian tham dự buổi họp Zoom ngày hôm nay. Và tôi là Galvin Saint. In recent times, the market has shown us information flows that make our sentiment somewhat fluctuate with the decrease in price of the RBD token on the exchanges, bringing more questions to investors. Trong khoảng thời gian gần đây đó, thì cái thị trường xuất hiện những cái luồng thông tin khiến tâm lý chúng ta có phần dao động và làm cùng với cái việc là giá của đồng RBD nó bị giảm sút trên các sàn giao dịch, khiến cho các nhiều nhà đầu tư mắc một cái tâm lý đó là hoang mang. That's exactly why we have eyes here in this meeting. We are here not to panic, worry, or transmit negative thoughts together, but on the contrary, let's discuss solutions to all the problems of RBD token. Let's find an answer to the question, why did the RBD token go down? And what will we do when the RBD token discounts? I think you'll also be looking forward to the answer from us, right? Và đây chính là cái nguyên nhân tại sao mà chúng ta lại có mặt ở đây trong cái buổi họp mặt này. Chúng ta ở đây để không phải để cùng nhau hoảng sợ hay lo lắng hay truyền bá những cái suy nghĩ tiêu cực, mà ngược lại mình ở đây để cùng thảo luận về những cái giải pháp cho cái việc câu chuyện của RBD. Chúng ta hãy tìm cái câu trả lời đằng sau là vì sao RBD token nó lại mất giá như vậy, và chúng ta sẽ làm gì trong cái trường hợp là cái RBD này nó được giảm giá. Và tôi nghĩ tất cả các bạn sẽ đang chờ đợi câu trả lời từ phía chúng tôi, đồng ý không ạ? If you were, what would you do if the RBD token decreased? Most people's answer is, of course, we have to sell. Yes, obviously that's the inevitable rule, and I cannot deny myself. Và nếu là bạn sẽ làm gì nếu như đồng RBD token giảm giá? Câu trả lời của tất cả mọi người hầu hết đó là đương nhiên là bây giờ mình phải bán rồi. Rõ ràng đó là cái quy luật mà tất yếu mà bản thân tôi thì cũng không thể phủ nhận chuyện đó được. But what do we think of another development when the price of the RBD token will go back on track and continue to increase for the future? Did we pass a great opportunity then? Nhưng mà mình nghĩ cái chuyện khác nha. Một cái viễn cảnh khác là lỡ như trong trường hợp tương lai giá đồng RBD nó sẽ quay ngược lại và nó tiếp tục chạy đua trên những cái sàn đó và tăng giá phi mã, thì có phải lúc đó cảm giác của chúng ta là tiếc quá cái cơ hội mình vụt vào tầm tay rồi mình quyết định bán quá sớm? So before deciding to sell or continue to wait for the right opportunity with RBD token, let's do an evaluation to make the right decision. Thì trước khi mình quyết định là bán hay là tiếp tục giữ hay tiếp tục chờ đợi cái cơ hội của RBD token này, bây giờ mình hãy cùng phân tích để cùng nhau làm một cái phép đánh giá để đưa ra một quyết định đúng đắn cho tất cả chúng ta. Let's take a look at the outstanding past of the RBD token ecosystem from the beginning to the present. RBD token has made great achievements. We have more than 5,000 investors nationwide, more than 300 million RBD tokens in circulation in the market and surrounding ecosystems such as iBet Portal, Redbox Trade, which are well received by investors. But if you look at the actual numbers, the total supply of the RBD token is still close to 300 million tokens not being circulated. This means that the RBD token has great potential for further mining still. So why would we put an end to such a great potential token? Bây giờ mình hãy nhìn vào cái thực tế nha quý vị nha. Nhìn vào cái thực tế về những cái gì mà RBD token đã làm được từ những cái hệ sinh thái từ cái ngày sơ khai đến ngày hôm nay. RBD token đã có những cái thành tựu rất là vượt bậc. Chúng ta điểm là vài cái mà nó làm được nha. Họ có hơn 5.000 nhà đầu tư trên toàn thế giới, hơn 300 triệu RBD token được lưu hành trên thị trường, và các hệ sinh thái xung quanh như là cổng iBet nè, Redbox Trade nè, được các nhà đầu tư đón nhận một cách rất là tốt. Nhưng nếu mình nhìn nhận một số thực tế đó, tổng cung của RBD token vẫn chưa đạt được đến gần 300 triệu RBD token, mà chưa đến mức độ đó để được lưu hành ở ngoài kia. Điều này có nghĩa là gì? Có nghĩa là RBD token đang rất có tiềm năng và cái tiềm năng khai thác nó vẫn còn rất lớn. Vậy thì tại sao mình lại nghĩ rằng mình nên đặt một dấu chấm hết cho một đồng tiền kỹ thuật số mà nó lại có tiềm năng lớn mạnh như vậy? So just a small calculation, we sometimes find ourselves too emotional when misjudging the RBD token. While Bitcoin's total reserves are only 21 million, there are more than 18 million have
behind. And we have just over 2 million, in fact, 2,379,462.5 Bitcoin to be exact. But there's still a lot of people who continue to flock to Bitcoin and plow it with money for insanely low returns. And objectively, we might see this investment as it's too hot or too featured, right? Để mình có một cái phép tính nho nhỏ thôi này các bạn ha. Chúng ta đã cảm thấy bản thân mình có quá cảm tính không? Khi đánh giá sai lầm cho cái tiềm năng của đồng RBD này. Mình phân tích chút xíu nha. Khi tổng trữ lượng của Bitcoin còn có 21 triệu đồng đó, tổng trữ lượng của nó mà hiện nay đã có hơn 18 triệu đồng đã được khai thác rồi. Và chỉ còn hơn 2 triệu đồng nữa đang chưa được khai thác thôi. Cái con số chính xác là 2.379.400 mấy đó Bitcoin để khai thác. Nhưng vẫn có rất là nhiều người tiếp tục đổ xô để mà gọi là cày rồi đào Bitcoin với một cái lợi nhuận thấp một cách vớ vẩn luôn. Thế thì một cái cách khách quan là có phải chúng ta đang xử lý mọi việc trong một cách quá là tình cảm không? Emotions are the enemy of success. There are only 5% of the successful investors in the market, and they are really status and they have a cool head. Well-known speculator Jesse Livermore once said, human nature is the biggest enemy of the average investor or speculator. Do you want to be an average investor and let your emotions go wrong every time something bad happens to your assets? Và biết mà trong cái giới kinh doanh á, thì người ta có một câu nói rất là phổ biến, rất là thường xuyên truyền miệng với nhau. Đó chính là cảm xúc là kẻ thù số 1 của thành công. Hầu hết chỉ có khoảng chừng 5% các nhà đầu tư là thành công trong cái thị trường thôi. Bởi vì những người này là những người có một cái sự kiên định và một cái đầu lạnh. Cái nhà đầu cơ thường nói nổi tiếng nói với nhau thế này, đó là Jesse Livermore đó, có câu nói rất là nổi tiếng luôn. Đó là bản chất con người là kẻ thù lớn nhất của nhà đầu tư trung bình hay nhà đầu cơ. Có nghĩa là sao? Nghĩa là bạn muốn bản thân mình là một nhà đầu tư bình thường và luôn luôn để cảm xúc sai khiến. Mỗi khi có một cái sự thay đổi gì đó, một vài dấu hiệu gì đó nó không tốt xảy ra hay tiêu cực xảy ra với cái tài sản của bạn là bạn bắt đầu bạn bỏ tiêu cực vào, đưa tiêu cực vào, kết quả nó sẽ không tốt. Okay. Yeah, I think I believe your answer will be no. Câu trả lời bạn có muốn mình thành một người bình thường, nhà đầu tư trung bình không? Câu trả lời chắc chắn sẽ là không rồi. Right. The RBD token has been steadily increasing in price from 5.05 cents to 15 cents in mid-2020, meaning that just after 1 year of launch, its price increased by 300%. It also means that there are investors who get rich quickly and increase their capital by 300%, even in the early days of the COVID-19 pandemic. Như mình nói là nha, RBD token nó đã giúp được nhà đầu tư cái gì? Khi mà nó bắt đầu nó ra thị trường, giá của nó là 0,0505 và đỉnh điểm của nó là 0,15 vào giữa năm 2020, tức là chỉ sau 1 năm ra mắt thôi, giá của nó tăng trưởng 300%. Có nghĩa là sao ạ? Có nghĩa là những nhà đầu tư đó đã giàu nhanh chóng và tăng số vốn của họ lên gấp 3 lần trong cả khi cái thời kỳ đầu của dịch Covid xảy ra. Our developers have planned every next step of the RBD token, but there is one factor that we couldn't foresee, and that's the COVID-19 global pandemic occurring. The digital currency market is notorious for experiencing strong price fluctuations, and the months when the fear of coronavirus is growing is no different. Và những nhà phát triển của chúng ta đã lên một kế hoạch cho mọi bước tiếp theo diễn biến của đồng RBD token. Nhưng có một yếu tố mà chúng ta không thể lường trước được, đó là dịch bệnh, dịch Covid xảy ra, và thị trường tiền tệ kỹ thuật số của chúng ta cũng trải qua những cái biến động y như vậy trong những cái tháng sợ hãi nhất của Covid. Và trong những cái tháng này, những cái sự gia tăng của Covid nó cũng ảnh hưởng rất nhiều đến tất cả chúng ta. Okay. On December 31st, 2019, a form of pneumonia of unknown background was identified in China. As of January 13th, 2020, the WHO officials reported the first case of coronavirus outside of China in Thailand. And on February 11th, the WHO named the incident COVID-19.
As soon as the disease got its official name, the broader digital currency markets began to decline, losing more than half the value between mid-February and mid-March. Và các bạn biết mà vào ngày 31 tháng 12 năm 2019 đó, một cái dạng bệnh viêm phổi không rõ nguyên nhân đã được xác định ở Trung Quốc. Đến ngày 13 tháng 1 năm 2020 thì các quan chức WHO đã báo cáo cái trường hợp đầu tiên lây nhiễm Covid bên ngoài Trung Quốc là tại Thái Lan. Vào ngày 11 tháng 2, WHO đặt tên cho cái bệnh dịch này là Covid-19. Và sau đó là khi căn bệnh này được chính thức có tên rồi đó, thì tất cả mọi cái nền kinh tế ở thời điểm đó bắt đầu nó có sự suy sụp, và cái ngành về tiền tệ kỹ thuật số nó cũng bắt đầu suy giảm. Okay. Yeah, more specifically, the total market value of cryptocurrencies tracked by CoinMarketCap fell from $308 billion on February 14th to below 118 billion on March 12th. It's a huge drop. The world's largest digital asset, by market cap fell from above 10,400 on February 13th to below 4,120 on March 12th. That's Bitcoin. Nói một cụ thể thế này là tổng giá trị thị trường của các loại tiền tệ kỹ thuật số đó, trên được thống kê trên CoinMarketCap theo dõi giảm từ 308 tỷ đô la Mỹ vào ngày 14 tháng 2 nó xuống dưới cái mức 118 tỷ đô la Mỹ vào ngày 12 tháng 3. Cái Bitcoin, đồng tiền kỹ thuật số lớn nhất thế giới tính theo vốn hóa thị trường, giảm từ cái mức trên 10.400 đô la Mỹ một đồng Bitcoin vào ngày 13 tháng 2 xuống dưới 4.000 đô la Mỹ vào ngày 12 tháng 3. Other digital currencies also fell, with Ether, the second largest digital asset by market cap, down more than 66% from February 14th to March 12th, according to CoinMarketCap. XRP, the digital token used by the Ripple network, has experienced a similar drop, losing around 66% in value in the same time period. It recently lost its third place to another stablecoin, the USDT. Và các bạn biết là tiền kỹ thuật số khác thị trường cũng sụt giảm về giá trị. Ví dụ như là Ethereum, cái tài sản kỹ thuật số lớn thứ hai tính theo vốn hóa thị trường, giảm hơn 66% từ ngày 14 tháng 2 đến ngày 12 tháng 3. Theo thống kê trên CoinMarketCap, cái đồng XRP là cái đồng tiền kỹ thuật số, có một gọi là cái đồng Ripple đó, trải qua một mức giảm cũng tương tự, nó cũng mất khoảng 66% giá trị trong cái khoảng cũng tương tự như vậy. Gần đây nhất là nó đã mất cái vị trí của nó rồi, và nó vào tay, cái vị trí của nó đã vào tay một cái đồng stablecoin khác tên là USDT, và lợi nhuận của RB ở mức là giảm rất là nhiều. XRP returns at minus 5% year to date after the COVID incident. The XRP recovery has been slowed down and it takes some painful lessons. The overall price structure is still in a clear downward trend, and well, there's no sign of any rebound anytime soon. Và cái lợi nhuận của hiện nay là mức lợi nhuận của XRP Ripple vẫn ở mức là âm 5%. Sau cái sự cố ảnh hưởng bởi Covid và quá trình phục hồi XRP nó cũng khá là chậm, và nó cũng học được rất là nhiều những cái bài học đau đớn. Cái cấu trúc giá tổng thể của nó vẫn đang ở trong xu hướng giảm, và rõ ràng nó không hề có dấu hiệu là tăng trở lại. The market after COVID-19 period has also been sluggish as Bitcoin has consistently frustrated investors as it remains just around 10,000 since its rally on May 7th. But afterward, death fell again in September. Và thị trường sau thời kỳ Covid-19 cũng không mấy khả quan đâu, khi mà Bitcoin lên liên tục tạo cái sự thất vọng tới nhà đầu tư khi vẫn chỉ ở mức 10.000 kể từ cái thời điểm tăng vào ngày 7 tháng 5, nhưng sau đó đồng tiền điện tử lại giảm vào tháng 9 năm 2019 năm nay của chúng ta. Bitcoin has failed to make new price highs for over a month and a half now. It looks like digital gold digging bulls are tired, if not distrusting, in the cryptocurrency. Và Bitcoin cũng đã thất bại trong cái việc tạo ra những đỉnh cao về giá mới trong hơn 1 tháng rưỡi vừa qua. Có vẻ như là những cái người mà chăm chỉ đào đồng tiền kỹ thuật số Bitcoin này cũng hơi bị mệt rồi ha. After closing the session above 10,000 on June 1st, Bitcoin returned to bullish momentum
above this level on February 18th before being sold off due to the COVID-19 situation that was unfolding. The closing session on June 1st, Bitcoin has been sold off at its lowest levels after 2 attempts to cross the 10,000 mark. Trong giai đoạn tháng 2 này, chúng ta thấy là Bitcoin rõ ràng nó có hai cái thời điểm mà giá của nó cố vượt lên trên mức độ 10.000. Thứ nhất là vào khoảng chừng ngày 18 tháng 2 là lần đầu tiên, và ngày thứ hai là khoảng chừng ngày 1 tháng 6 nó đang cố gắng nỗ lực vượt trên mức 10.000. The price closed before, excuse me. Yeah. The price closed below the DMA 50 on June 19th. Then it fell around 55% on February 26th before rebounding from the mid-March lows. Currently, Bitcoin is still on a rebound and has just broken through the $10,000 resistance in the past few days. But according to the latest from Market MicroStrategy CEO Michael Saylor, who said they can sell Bitcoin any day of the week, any hour of the day. Và đặc biệt là cái giá đóng cửa ở dưới cái ngưỡng mà DMA vào ngày DMA 50 vào ngày 19 tháng 6 nó giảm khoảng 55% so với ngày 26 tháng 2 trước khi hồi phục từ cái mức thấp ở giữa tháng 3. Thì hiện nay Bitcoin vẫn đang trên đà hồi phục và vừa mới vượt qua cái mức kháng cự của nó là 10.000 đô trong mấy ngày vừa qua thôi. Nhưng theo một trong thông tin mà chúng tôi nhận biết được từ giám đốc điều hành của MicroStrategy, Michael Saylor, ông nói thế này là họ có thể bán Bitcoin vào bất kỳ lúc nào trong tuần, bất kỳ giờ nào, có nghĩa là giá của Bitcoin hoàn toàn có thể giảm bất kỳ lúc nào. Trong giai đoạn này là giai đoạn rất khó để đoán được giá của Bitcoin. Ok. Alright. Hình như ông Galvin Saint bị tắt mic rồi, bạn support có thể nào mở lại mic cho sếp được không? Bạn support vui lòng mà bật lại cái mic cho Galvin. Okay, I'm back now. Sorry for the small delay there with some technical difficulty. Xin lỗi các bạn ha, gặp một vài cái trục trặc về kỹ thuật. Bây giờ tôi quay lại vấn đề đây. So they currently hold all Bitcoin worth more than $400 million that could be sold off at any moment if the yields of the cryptocurrency soar. Selling such a large amount of Bitcoins could easily cause a sharp drop in the market, as happened in June when a Bitcoin shark liquidated 30 million worth of Bitcoin, causing the price to drop from 400 to 8,900, really causing a strong influence on the market. Hiện tại cái mức độ nắm giữ con số BTC thị trường là hơn 400 triệu USD và có thể được bán tháo bất kỳ lúc nào nếu như lợi suất của đồng tiền bắt đầu có sự tăng trưởng. Và cái việc bán tháo một lượng lớn Bitcoin như vậy có thể dễ dàng xảy ra từ sự sụt giảm cho thị trường, giống như đã xảy ra vào tháng 6 vừa rồi khi một cá mập BTC thanh lý khoảng chừng 30 triệu đô la Mỹ đồng Bitcoin, khiến cho giá của nó giảm từ 9.400 xuống 8.900, gây ảnh hưởng khá là mạnh cho thị trường. And it's not only RBD token. There are many coins on the market that are still strongly influenced by the COVID-19 pandemic. Not only that, RBD token also suffered a second push from the tags exchange, bringing even more trouble to the RBD token. Và không chỉ riêng là đồng RBD token, còn có rất nhiều đồng tiền trên thị trường khác vẫn có chịu sự ảnh hưởng rất là mạnh từ đại dịch Covid. Nhưng không chỉ như vậy nha quý vị ha, đồng RBD token còn phải chịu một cái cú tấn công rất là mạnh thứ hai từ sàn giao dịch DAX, khiến cho giá của RBD lại một lần nữa bị sụt giảm. The exchange was officially closed on July 30th, 2020 because of the COVID-19 epidemic caused the community of RBD token investors to panic and fear for their assets. The measurements have almost no data. Total market cap
has only been around 987.5 in the 24 hours. Và cái sàn giao dịch này là chính thức đóng cửa vào ngày 30 tháng 7 năm 2020 vừa qua bởi vì cái đại dịch Covid-19 khiến cộng đồng các nhà đầu tư RBD hoang mang và lo sợ cho khối tài sản của mình. Các con số đo lường gần như không có dữ liệu nào cả. Tổng vốn hóa thị trường chỉ rơi vào khoảng chừng là 987 đô la Mỹ trong vòng 24 giờ vừa qua. At the same time, the closure of tags certainly limits the ability to trade and exchange for RBD token in the near future. The situation motivated more speculators to worry about and sell off their RBD tokens from trading on the exchange. The influence from Bitcoin, from the market, from the tags incident has caused the RBD token to deflate continuously, and it's very difficult to control. Đồng thời cái việc tag Z đóng cửa đó nó hạn chế rất là nhiều cái việc giao dịch và trao đổi đồng RBD trong thời gian vừa qua, và đặc biệt sắp tới đó thúc đẩy rất là nhiều nhà đầu tư cái cảm xúc đẩy lên cao và họ lo sợ, bắt đầu họ tạo ra hiện tượng là họ bán tháo cái đồng RBD của mình và trong tất cả những cái sàn giao dịch khác, và sự ảnh hưởng từ Bitcoin, từ thị trường, từ sự cố tag Z đã khiến cho RBD bắt đầu có những cái sự sụt giảm một cách liên tục trong cái thời gian vừa qua. Explaining more about the incident, in fact, RBD token was not the one affected when tags closed. The affected person was we. We've been led by the market and we've become a poor lamb, or we also call it the FOMO or FOMO phenomenon. Thành nói một cái cách sự cố này một cách rõ ràng hơn á, thực ra là đồng RBD nó không bị ảnh hưởng nhiều khi mà tag Z đóng cửa. Cái người bị ảnh hưởng lớn và cái tác nhân mà gây ra ảnh hưởng lớn nhất đó là tất cả chúng ta. Khi mà chúng ta đã bị thị trường dẫn dắt, bị cảm xúc dẫn dắt, giống như là một con cừu non tội nghiệp trong lạc đàn vậy đó. Và thay vì chúng ta lại có những cái hành động một cách bình tĩnh thì chúng ta lại xử lý tất cả mọi việc theo một cái hiện tượng FOMO. FOMO có nghĩa là fear of missing out, tức là sợ bị mất cơ hội. Okay. That's right. Thank you. FOMO is fear of missing out, which means fear of being abandoned, and people with the FOMO syndrome are more likely to experience overwhelming emotions about being missed out on something. FOMO là cái chữ viết tắt của chữ là fear of missing out, có nghĩa là sợ bị bỏ rơi, sợ bị bỏ mất một cái gì đó, sợ bị cô lập. Những cái người bị cái chứng FOMO này thường dễ bị cảm xúc chi phối lắm, và bản thân họ lúc nào cũng có cảm giác là họ sợ làm không kịp, sợ mất cơ hội, sợ tham gia không kịp. Okay. Why do I say we're lambs? Well, because we are the main actors in the price lowering. It is we who let the fear spread in the community, and after the tags floor closed, the market continuously saw tens of hundreds of orders being placed at a much lower price. Và tại sao tôi nói chúng ta là những chú cừu non tội nghiệp? Là vì chúng ta là chính là tác nhân của cái việc hạ giá đó. Thì chính chúng ta để cái cảm giác sợ hãi lan tỏa trong cộng đồng, và mỗi cá nhân chúng ta bị đánh gục bởi cảm giác sợ hãi đó. Sau khi cái sàn tag Z đóng cửa đó, thị trường liên tục thấy hàng chục, hàng trăm lệnh đặt ra với giá thấp hơn rất nhiều. Họ đặt thấp để họ mong muốn họ bán được cái tài sản đó thiệt là nhanh. Well, initially it was just 14 or 13 cents, but instead of ourselves being enough to understand why there are orders below the current average, if you're an ordinary investor, why would anyone want to sell their coins at a lower price, right? Và ban đầu chỉ là mức là 0,14, 0,13, nhưng mà chính chúng ta thay vì để lý trí để hiểu là tại sao chúng ta có những cái mức lệnh trung bình như vậy, thì chúng ta lại để cảm xúc nó lại chi phối. Và nếu như chúng ta là một nhà đầu tư bình thường thì hỏi xem bây giờ mình mua cái giá cao, ai lại muốn bán giá thấp, đúng không ạ? Certainly, you'll want to sell it at an average price, even place limit orders and wait for one day. The price of RBD tokens would, potentially go up. But we let the general psychology overwhelm our reason. One common feature is that they are afraid they'll lose money when the prices continue to fall. And our community has been in the constant sell-off race. The level of fear increases when orders at low prices are executed. Và
chắc chắn là các bạn sẽ muốn bán cái sản phẩm của mình, bán cái tài sản của mình với cái giá trung bình và cao hơn. Chính vì vậy nếu muốn làm như vậy thì mình đặt một cái lệnh limit và chờ đợi giá nó cao lên nó sẽ được bán thôi. Nhưng mà thay vào đó thì mình là để cái tâm lý, cái cảm xúc lấn át cái lý trí của mình. Một đặc điểm chung là rất nhiều người họ sợ mình thua lỗ, sợ không chốt được lỗ, nên chính vì vậy thà là họ bán lỗ chút xíu, nhưng mà cái lỗ chút xíu của họ và ai cũng có cái lỗ chút xíu như vậy, và cộng đồng chúng ta lao vào cái cuộc đua gọi là cuộc đua bán tháo, bán liên tục, bán nhanh nhất trong mức có thể, và cái mức độ sợ hãi trong việc điều này nó lại càng tăng cao khi mà người ta thấy cái lệnh nó đặt ra liên tục thấp và liên tục được khớp với những lệnh thấp như vậy. At this point, there are smart investors who have quickly erected walls of resistance to accumulate RBD tokens in large quantities and slow down the price drop. However, we let fear overwhelm our reason and ignore the numbers, the positive signals of the RBD token. Nếu mà thế thì câu hỏi là tại sao ai là cái người mua những lệnh đó? Đó là những cái nhà đầu tư rất là thông minh và họ hiểu cái câu chuyện, họ hiểu cái tiềm năng của RBD này. Cái thời điểm đó họ đã xây lên những cái bức tường kháng cự họ để họ thu gom đồng RBD vào với số lượng lớn và họ làm giảm cái tốc độ sụt giảm giá của nó. Tuy nhiên, chúng ta lại để cái nỗi sợ lấn át lý trí và bỏ mặc đi những con số thực tế và những tín hiệu khởi sắc của RBD Token. Everyone was just rushing like wildfires into the FOMO hole race, and then we saw ourselves when we were injured. This scenario not only happened in the RBD token, but has happened in many times in other coins that made it go along and have to accept the closure of the project. Các bạn biết mà, và cái việc mà mọi người cứ lao vào cái việc đổ xô và bán một cách FOMO như vậy đó, lao đua người ta đua để mà cùng nhau chết chung như vậy đó, thì rất nhiều người ai cũng sẽ bị thương. Cái kịch bản này nó không chỉ xảy ra riêng ở RBD Token nữa nha các bạn, và nó đã từng diễn ra ở rất nhiều đồng coin tiềm năng khác, không chỉ coin không, rất nhiều những cái cổ phiếu chứng khoán, rất nhiều những cái công việc kinh doanh đầu tư, bất động sản cũng vậy nữa. Khi mà FOMO nó xảy ra rồi thì rất nhiều người họ chấp nhận họ thua lỗ để rồi sau đó họ tiếc nuối vô cùng. In fact, the RBD token has not really had any problems. They're still doing very well, but we've let the fire lead us. If we look at it fairly, it's us who create the problem and forgot about the taboos of the investor to never let emotion decide. Bạn biết mà thực chất là RBD nó chả có vấn đề gì cả và họ vẫn đang làm việc rất tốt và tất cả chúng ta vẫn đang làm việc rất tốt, nhưng chúng ta lại để cái sự sợ hãi nó dẫn dắt mình. Và nếu nhìn nhận một cách công bằng mà nói, đó chính chúng ta mới là cái người tạo ra cái vấn đề, và chúng ta đã quên đi cái điều tối kỵ một nhà đầu tư là đừng bao giờ để cảm xúc dẫn dắt quyết định của mình. This is, in fact, a painful lesson right on our own property and right in our own communities. Biết mà đây là bài học đầy đau đớn ngay cả chính trên tài sản của chúng ta, ngay cả trên chính bản thân chúng ta và cộng đồng của chúng ta. You must evaluate on many aspects, many different issues to evaluate and justify the decline in price of the RBD token. It's true that there are many projects facing the same issues as RBD token, but not every project is fortunate enough to continue to maintain as RBD token. We cannot deny that RBD token and their team are still working hard to get RBD token back in the race and very soon. Chúng ta phải đánh giá trên rất là nhiều cái khía cạnh của cái vấn đề này để chúng ta nhìn nhận xem tại sao cái đồng RBD nó lại sụt giá như vậy. Một sự thật rõ ràng thế này, có rất nhiều dự án trong giai đoạn này gặp phải vấn đề tương tự như là RBD vậy đó, nhưng không phải dự án nào cũng đủ may mắn, đủ mạnh mẽ để tiếp tục duy trì giống như dự án này như là RBD của chúng ta. Chúng ta không thể phủ nhận rằng là đội ngũ quản lý và phát triển của RBD họ quá giỏi trong việc đang rất nỗ lực để họ có thể tiếp tục đưa RBD quay lại cái thời kỳ vinh quang đỉnh cao của nó. And this time we need more and more solidarity and sympathy with the project. Although these are extremely difficult times for investors, we believe the RBD token will be strong soon during the long silence and all to prepare for the next boom. Cái thời điểm này đó, chúng ta cần nhiều hơn một cái tinh thần đoàn kết và một cái sự suy nghĩ, một cái sự tư duy một cách rất là sáng suốt.
Mặc dù đây là thời điểm cực kỳ khó khăn, không phải dành riêng cho tất cả chúng ta đâu, mà dành riêng chung cho mặt bằng kinh doanh và đầu tư. Nhưng chúng ta tin được thế này, đó là RBD chắc chắn với cái tiềm năng của nó sẽ quay lại và rất mạnh mẽ trong một cái thời gian im hơi lặng tiếng. Tất cả chỉ để chuẩn bị cho một cái sự bùng nổ sắp tới. Of course, these are not just general speculations. We always have reason to believe that RBD token still has a long way to go. Và tất nhiên là đây không phải chỉ là đoán mò hay là nói chuyện viển vông. Chúng tôi luôn có lý do để tin rằng RBD có một chặng đường rất là dài phía trước. First, consider financial guru Paul Tudor Jones. He's a great trader with many famous successful deals in the world. This past May, he revealed Bitcoin is one of his list of coins. This has led many investors, including me, to believe that there's a bright future for Bitcoin and it will inevitably increase in price. At the same time, there is a flourishing for the crypto market from now until the end of the year, boosting the demand for transactions from the market. And of course, the RBD token will also benefit from this incident. Và các bạn biết mà, thứ nhất là phù thủy tài chính Paul Tudor Jones, một trong những cái nhà giao dịch và đầu tư là giỏi nhất và thành công nổi nhất trên thế giới. Tháng 5 vừa qua, ông tiết lộ cái này, Bitcoin là một trong những tài sản nằm trong danh sách mà ông đang sở hữu. Điều này nghĩa là gì? Nghĩa là nó khiến những nhà đầu tư khác, nhiều nhà đầu tư khác đi theo cái đường lối và tin tưởng theo lối đầu tư của ông ta, tiếp tục đi theo ông ta và tin tưởng một tương lai tươi sáng, rất tươi sáng của đồng Bitcoin. Đồng nghĩa với việc Bitcoin trong tương lai sẽ tăng giá, và cái việc tăng giá của Bitcoin nó sẽ kéo theo cái thị trường đồng tiền kỹ thuật số này, và đồng tiền RBD Token trong thời điểm tăng giá của Bitcoin sẽ được hưởng rất nhiều lợi ích từ cái việc tăng trưởng đó. Second, while COVID-19 has changed many things, I think we can agree that the market cannot fall forever. What will happen when it's bottomed out? Và thứ hai, tuy Covid là khiến rất là nhiều thứ thay đổi, nhưng bạn có đồng ý rằng là thị trường giảm, cái gì giảm không bao giờ giảm hoài, giảm mãi được, đúng không ạ? Khi nó giảm đến đáy rồi thì nó làm gì? Thì nó như thế nào ạ? So, do you know what I mean? Once the market bottomed out, we strongly believe it will recover and increase many times stronger than it was in the beginning. And if you've sold out your RBD tokens during this time, you'll probably miss an opportunity when the market bounces again. COVID-19 also promotes cryptocurrency payment applications. Globally, fiat tokens will be used as well, along with the ecosystems coming soon. For sure, the RBD token will soon be on the list of potential coins in 2020. Và hiểu ý tôi không ạ? Một khi mà thị trường chạm đáy rồi, có nghĩa là sao ạ? Có nghĩa là nó có đủ sức mạnh để nó tăng trưởng rất nhiều lần so với thời gian ban đầu. Và nếu bạn thời điểm đó là bán hết RBD token rồi, trong thời gian này thì chắc chắn là khi mà thị trường khởi sắc lại, bạn sẽ rất tiếc. Dịch Covid cũng đẩy mạnh các ứng dụng thanh khoán bằng tiền điện tử. Người ta sẽ sử dụng các đồng token này nhiều hơn tiền mặt trên thế giới, và cùng với những cái hệ sinh thái sắp ra mắt, chắc chắn luôn RBD token sẽ đóng góp vào danh sách những đồng coin tiềm năng của năm 2020. Third, the unprecedented economic stimulus loan packages of central banks and governments increase the money supply and alter the value of fiat currency, and it supports the alternatives. This is an opportunity to usher in a new era of payments in crypto, more specifically, the RBD token. Một điều nữa là các gói vay kích thích kinh tế chưa từng có của các ngân hàng trung ương trên các chính phủ thế giới tiếp tục họ tăng cái lượng cung tiền lên, nghĩa là họ in tiền nhiều lên. Và khi việc in tiền xảy ra thì giá trị của đồng tiền mặt của chúng ta nó không còn giá trị nhiều nữa, và khi đó người dân họ tìm đến những cái lựa chọn để khác để họ thay thế. Đây là một cái cơ hội mở riêng một kỷ nguyên thanh toán mới bằng tiền điện tử, cụ thể nhất là RBD token, với những cái ứng dụng, với những cái hệ sinh thái mà đang tập trung vào đây. This is also one of the complete new ways to fight inflation. Cryptocurrencies in general and the RBD token in particular are tools that are beyond the scope of world central banks. While government will create barriers, success will come to free digital currency exchange markets. The prediction that 10,000 smart contracts will be opened is an all-time high. The demand for cryptocurrencies is increasing,
which means the prices will also tend to increase. Đây cũng là một trong những cách thức để phòng chống cái lạm phát hoàn toàn mới. Các loại tiền điện tử nói chung và RBD nói riêng là những cái công cụ vượt ra ngoài phạm vi các ngân hàng trung ương thế giới, trong khi chính phủ sẽ tạo những cái rào cản đến với những cái thị trường đồng tiền thực số một cách tự do, thì dự đoán sẽ có hơn khoảng chừng 10.000 hợp đồng thông minh được mở ra, và mức độ này là cao nhất trong tất cả các thời kỳ cộng lại. Và nhu cầu sử dụng tiền điện tử đang tăng trưởng rất lớn. Có nghĩa là sao ạ? Có nghĩa là giá của nó thế nào thì cũng sẽ tăng. So, in short, when the RBD token drops, what do you do? Is your answer you still want to sell them? While cryptocurrencies like RBD token are being referred to as digital gold mines, according to experts, the demand for global safe, low volatility, easy to convert, and cheap digital currencies will increase significantly and going forward. People and even organizations will have an increasing need for a transaction model with partners with lower risk and greater security. Thì tóm lại thế này, là khi RBD token giảm giá thì bạn sẽ làm gì? Câu trả lời của bạn có còn là muốn bán chúng nữa không? Sau khi những loại tiền điện tử như là RBD token này đang được gọi là những cái mỏ vàng kỹ thuật số đó, thì theo nhận định của giới chuyên gia, nhu cầu các tiền kỹ thuật số có tính an toàn, toàn cầu, ít biến động, dễ trao đổi và giá thành thấp sẽ tăng đáng kể trong tương lai gần. Mọi người sẽ thậm chí là các tổ chức lớn sẽ có nhu cầu ngày càng lớn hơn nữa về một cái mô hình giao dịch với các đối tác mà rủi ro nó thấp và tính bảo mật nó lại cao. RBD token and its development team are still working day by day to get through this difficult period and reach the goals that we've just discussed. But no way is easy, and that's also the time to need the solidarity and support of investors for this project. Và RBD token và đội ngũ phát triển đồng tiền này vẫn đang làm việc từng ngày để vượt qua giai đoạn khó khăn và đạt đến mục tiêu nói trên. Nhưng con đường nào cũng không có dễ dàng, tất cả mọi con đường thành công không có đường nào dễ dàng cả. Vì đây cũng là thời điểm cần sự đoàn kết, ủng hộ và sự suy nghĩ một cách minh định của nhà đầu tư dành cho dự án này. Hopefully, after this Zoom session, I've given you an overview of the future for RBD token and given you some ideas and solutions. Và hy vọng là sau cái buổi nói chuyện này thì tôi sẽ đã phần nào cho bạn một cái nhìn tổng quan, giúp bạn thấy được một cái tương lai rất là tốt đẹp của RBD token và giải quyết một vài cái khó khăn về tâm lý của bạn. Thank you for listening, and I'll see you in the next meetings. Cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian để lắng nghe và mong muốn được gặp lại các bạn trong những buổi nói chuyện tiếp theo.